Rồi, xin chào các bạn. Thì cái bài lab trước chúng ta đã tìm hiểu về config map và secret. Thì bài tiếp theo chúng ta sẽ tìm hiểu về cái health check trên K8s ha. Thì đầu tiên thì cái bài lab trước mình có nói các bạn về nhà, các bạn thử làm cái config map cho cái phần Nginx của cái frontend ha. Thì nếu bài đó mình đã làm rồi, các bạn tự làm rồi, thì qua bài lab này thì nó sẽ đơn giản hơn chút ha, nó sẽ nhanh hơn chút. Rồi mình đã làm rồi đây. Mình đã tạo ra một cái config map cho cái file Nginx này ha. Đây. Đó, cái file default.config. Tại sao mình biết nó là default? Nó là frontend đúng không? cd frontend ls. Rồi cache thằng docker file đây. Tại trong docker file mình đã copy cái file đó vô trong cái đường dẫn etc nginx config.d và đổi tên thành default.config. Đó, thì ở đây mình sẽ tạo ra cái file là default.config và có cái nội dung của cái file Nginx. Đó là cái thứ nhất. Rồi tiếp theo, khi đã có được cái config rồi, mình sẽ link nó vô trong cái frontend deployment của mình ha. Đó. Thì ở đây mình sẽ là dạng mau nó vô thành một file luôn, đúng không? Thì mình mới liên quan tới phần storage ha. Mình vô đây storage, đó, mình config map nè, đó, mình chọn cái file của mình. Sau đó cái này mình để mặc định ha, nó sinh ra cái tên gì thôi, mình muốn đặt đổi thì đổi, còn không thì để nó tự sinh ra ha. Cái default mode này mình cũng để default luôn, mình không cần đổi cũng được. Đó. Đó, sau khi nó có cái wall này rồi nè, mình qua cái frontend, qua cái container frontend, vô phần storage. Rồi mình chọn nó ha. Đó, khi mà mình chọn nó sẽ hiện lên đây. Đó, và mình sẽ mau nó vô đúng cái địa chỉ của nó ha, là etc nè. Đó là giống trong cái docker file của mình. Đó, cái đường dẫn ha. Đó. Đó, cái tên là default. Đó, subpath là mình mau duy nhất một file default.config ha. Đó, sau khi xong bước này là coi như mình đã có mình xong cái config map cho cái frontend ha. Rồi ok. Rồi quay lại bài lab này, mình sẽ tìm hiểu về health check ha. Ok. Rồi mình sẽ làm cho frontend, backend và db của mình ha. Db mình là Postgres ha. Rồi tại sao mình cần có cái health check ha cho cái hệ thống của mình? Rồi ở đây mình sẽ có những cái tiêu chí và trường hợp không có health check và có health check thì nó khác nhau thế nào ha. Rồi mình cùng tìm hiểu ha. Rồi phát hiện container bị treo thì không có health check thì nó không biết ha, còn có health check thì nó sẽ phát hiện được và nó sẽ restart lại container cho mình. Rồi xử lý app chưa sẵn sàng. Rồi nghĩa là ví dụ như là cái container của mình nó mới vừa start lên thôi, nếu không có health check thì nó sẽ nhận traffic ngay. Còn nếu có health check thì mình có thể mình set cái thời gian, hay ví dụ sau khi nó start lên 10 giây hay 30 giây gì đó, thì lúc đó nó mới cho nhận traffic ha, nó mới sẵn sàng để nhận. Đó. Rồi khi mà backend mất db thì nếu mà không có health check thì service nó vẫn gửi request ha. Còn nếu mà có health check thì cái bot nó sẽ bị remove của cái endpoint. Đó. Rồi về tiêu chí mà load balancing, nếu mà không có health check thì nó có thể gửi request vào cái bot lỗi ha. Đó. Ví dụ nó không có remove khỏi cái endpoint thì lúc nào nó cũng nghĩ là cái bot nó còn sống, và nhiều khi là nó gửi cái request vô cái bot bị lỗi đó thì là không đúng ha. Đúng ra là nó phải gửi vô cái bot rồi nó đang còn chạy tốt bình thường. Đó. Rồi chế độ tự sửa chữa ha, chỉ restart khi mà container nó bị crash thôi. Rồi nếu mà có health check thì restart khi mà health check nó fail thì nó sẽ restart ha. Rồi zero downtime thì thằng này nó khó để đạt được ha.
còn có health check thì mình dễ đạt được cái zero downtime đó, nghĩa là coi như mình giảm được cái thời gian downtime rất là nhiều. Rồi về phần monitoring, nếu mà không có health check thì không biết khó biết cái trạng thái của cái app ha. Còn có health check thì mình có tích hợp vô Magic để mình tạo alert này nọ ha. Đó. Đó. Có thể mình đẩy cái log đó về cho một cái phần mềm monitor thì nó sẽ phân tích cái log đó, nó sẽ alert cho admin biết là cái container nó đang bị gì ha. Rồi ở trong production thì không khuyến nghị là không có health check nha. Trong production thì mình nên có cái health check đó. Về debug thì nếu không có health check thì mình khó phát hiện được cái root cause ha. Còn nếu mà có health check thì mình có những cái event trong cái mô tả của cái bot ha, đó thì mình sẽ có thể thấy được đó. Event đó là nó sẽ thấy được cái phần liveness nè và phần readiness nè, đó nó sẽ thấy hai phần đó. Rồi cấu hình health check ở trên K8s thì nó sẽ có hai phần ha. Đó, nó sẽ tạo những hai cái nhúng vô để nó kiểm tra giống như que thử cái drop này là giống que thử nha. Nó sẽ kiểm tra cái liveness và cái readiness ha. Rồi khi mà fail thì sao? Nếu mà readiness nó bị fail thì nó sẽ remove cái bot đó khỏi cái endpoint và nó sẽ không nhận traffic từ user gửi vô ha. Còn liveness mà fail thì nó sẽ restart lại cái container cho mình đó. Rồi mình sẽ có hai cái thuộc tính này cần quan tâm khi tạo cái health check cho cái hệ thống của mình ha. Rồi mô hình của mình sẽ làm từ dưới lên, mình sẽ tạo health check cho DB trước, sau đó tới backend, rồi tới frontend ha. Rồi ok. Rồi bây giờ mình làm health check cho phần DB watches ha. Rồi mình cần xóa cái state process DB để mình tạo lại để có kèm theo những tham số và để check ha. Đó. Đây tham số để check đây, readiness nè, đó nó lại là gì, nó sẽ chạy cái câu lệnh ha. Đó. Rồi liveness nè, đó nó cũng sẽ chạy cái câu lệnh kết nối DB bằng username e-commerce ha. Đó. Rồi trước khi tạo cái file YAML thì bây giờ mình một là mình xóa đi tạo, còn hai là mình có thể cấu hình sửa lại ở trong cái trên brancher ha, cũng được ha. Đó, nếu như mình cảm thấy mất công thì mình có thể sửa lại theo cấu hình như thế này. Rồi ok, mình làm thử ha, không xóa. Rồi state process watches, rồi mình edit config ha. Rồi health check, đó bấm vô đây. Rồi mình quan tâm hai mục này ha. Rồi bây giờ mình coi thử coi readiness và liveness này mình sẽ chọn cái thay gì ha. Ok, rồi bây giờ readiness mình sẽ chọn là command run inside the container exit with status 0 nghĩa là nếu mà nó không bị fail thì nó sẽ trả về giá trị là 0 ha, còn nó bị fail nó sẽ trả về số 1. Rồi ok, chọn cái này ha. Rồi đó, command run inside status. Rồi mình sẽ chạy lệnh gì đây ha, lệnh này ha. Rồi mình copy trên đây có cái câu lệnh đây. Đó. Còn không mình copy hàng này mình gửi cho ChatGPT nó format cho mình đi ha. Rồi format rồi copy và ok ha. Rồi tiếp theo mình set gì 10 5 1 1 3
Rồi 10 5 1 1 3. Ok. Rồi tới phần Linux này. Rồi cũng chạy câu lệnh y chang ha, cũng là cái file này luôn. Rồi ok. Rồi dán vô. Rồi 10 30 1 1 3 10 30 1 1 3. Rồi ok. Rồi save lại ha. Rồi bây giờ mình tìm hiểu những cái tham số đó ha. Rồi readiness như hồi nãy mình có nói, nó là kiểm tra cái độ sẵn sàng để nhận tra feature của cái container, nghĩa là kiểm tra độ sẵn sàng ha. Còn Linux là kiểm tra coi là nó còn sống hay không, nó còn sống hay không ha. Đó. Rồi kiểm tra tính sẵn sàng nè. Đó, mình sẽ dùng cái loại là command chạy bên trong container và nó trả về cái exit là bao nhiêu ha, 0 hay 1 ha. Đó, đây command này đó. Rồi nếu mà nó trả về không thì nghĩa là thành công, thấy chưa? Rồi bây giờ tiếp theo check cái thông số mà check interval 10 giây Rồi check interval 10 giây là gì ha. Rồi K8S sẽ check mỗi 10 giây ha. Rồi sau khi container start thì đợi 5 giây sau mới bắt đầu check là cái phần delay này ha. Đó, cái này dùng để tránh khi mà app mà chưa kịp tạt lên. Đó, ví dụ như mình nghĩ cái container mình cần phải sau 5 giây thì nó mới sẵn sàng để nó nhận traffic vô, thì mình sẽ chỉnh ở đây ha, cái thời gian đó tăng hay giảm. Đó. Rồi timeout là 1 giây. Nếu mà cái command này mình chạy hơn 1 giây mà nó không trả về kết quả có nghĩa là nó fail ha. Nó là cái timeout của cái câu lệnh này. Rồi success là 1, nghĩa là 1 lần trả về success là đánh dấu là đứt đi ha. Đó đây timeout đó, success này đó. Rồi failure đó, fail này đó là gì, 3 lần liên tiếp thì coi như là nó đứt đi ha. Đó thì lúc này nó sẽ ngừng gửi traffic. Đó. Rồi tới phần Linux này ha. Đó thì cũng giống như vậy, nó chỉ khác là ở chỗ này mình để 30 giây. Đó thì đợi 30 giây sau khi mà cái container nó chạy xong, nó ổn định thì nó mới bắt đầu nó nhận ha. Đó, bắt đầu mới check. Rồi ok, cũng giống như vậy ha. Đó, đại khái là như vậy. Rồi đó, khi mà bot start lên đợi 5 giây cái readiness nó mới check ha. Đó. Rồi nếu mà cái câu lệnh nó ok thì coi như là nó chạy, nghĩa là câu lệnh nó trả về tình trạng là status là không, là ok, thì coi như là cái bot đó được đi ha. Rồi dịch vụ mới bắt đầu gửi traffic. Đó. Rồi song song đó cái thằng Linux nó cũng check luôn ha. Đó, nó sẽ đợi 30 giây sau nó bắt đầu check ha. Đó, nghĩa là nó cũng count down cùng thời gian. Đó, thằng này 5 giây, nó 30 giây. Đó. Nếu mà nó bị treo thì nó sẽ restart cái container box của mình lại ha. Đó. Rồi mình có thể kiểm tra nó bằng cái câu lệnh này ha. Rồi liền trước đi. Ok. Rồi đây mình có thể nhìn thấy ở trên đây, đây readiness nè, Linux nè. Đó. Đó, những cái tham số mình cấu hình đó, và đây câu lệnh mình chạy nè. Đó. Đó. Rồi condition nè, ready bằng true nè, nghĩa là nó đang chạy thành công nè, nó không bị lỗi nè, nó ready rồi đó, là cái readiness đó, ok rồi đó nha. Rồi ok. Rồi bây giờ mình sẽ tạo cái health check cho phần backend ha. Rồi bây giờ là cái phần database mình đã tạo xong.
cái bot nó chạy ổn định nha, nó không có bị crash gì hết, là thành công ha. Rồi bây giờ mình làm cho backend ha. Rồi backend thì mình sẽ sử dụng cái Artuto này ha. Rồi vậy đầu tiên mình cần phải chỉnh lại cái file XML này đó, cho nó cài cái gói đó về ha. Đó, cái file perf.xml. Rồi ở phần backend, rồi mình qua cái máy Docker, rồi mình vô phần backend ha. Rồi mình cache cái thằng này ra. Ok ha. Rồi bây giờ ông thấy là mình vi ở đây đi, mình vi ra mình sạch trong đó dễ hơn ha. Vi rồi mình tìm kiếm nó ha. Rồi mình tìm kiếm cái này. Rồi đây, rồi cái dependency này nó chưa có cái Artuto ha. Đó, nó chưa có cái này đó. Mình phải thêm cái group này vô ha, cái cụm này vô đó, cái khúc này nè đó, vô trong cái nội dung của cái file này ha. Rồi mình thử mình tìm cái này có chưa nha, nếu mà chưa có nghĩa là chưa có ha. Copy nè. Rồi không có đúng không? Ok ha. Rồi bây giờ vị trí mình sẽ thêm vô đó, thêm vô trong cái này thôi. Dependency, chuyển dependency đúng không? Rồi đúng rồi. Rồi copy cái đống này, rồi copy ha. Rồi mình sẽ bỏ vô. Rồi. Chỉnh lại ha, cho đúng. Rồi rồi ok ha. Rồi lưu lại. Ok. Rồi tiếp theo rồi mình cần chỉnh lại cái secret của cái application property ha. Đó. Nếu mà cái này mình đã tạo config map rồi thì một lát nữa mình có thể chỉnh nó trong config map ha. Mình coi coi config map không. Nãy nhiêu cái bài trước là cái này mình tạo secret, thì một lát nữa mình sẽ chỉnh trong cái secret ha. Rồi lát nữa mình sẽ chỉnh trong đây cũng được. Đó, lát nữa mình sẽ chỉnh ở trong đây ha, chỉnh trong đây đem vô. Đó, còn ví dụ như mấy bạn không có tạo config map hoặc là secret thì bắt buộc ở đây mình phải chỉnh trong cái file bắt buộc mình phải chỉnh ở trong cái này. Đó, bắt buộc mình phải chỉnh ở trong cái sụt này nè. Đó. Đó. Đó, nếu mà mình không có config map thì bắt buộc mình phải chỉnh ở trong đây ha. Đó. Rồi bây giờ mình đã có trong cái config map rồi thì không cần chỉnh trong đây. Rồi giờ mình sẽ thêm cái này trong config map ha. Rồi copy cái này, copy. Rồi đây của mình là mình làm cái secret thì mình edit cái secret ha. Edit. Rồi mình thêm nó vô đây. Rồi thêm nó vô đây ha. Ok, rồi mình lưu lại nha. Lưu lại. Rồi tiếp theo rồi mình cần build lại cái file image để nó lấy cái config ở trong cái file XML nha. Mình cần làm lại chuyện đó. Rồi bây giờ mình sửa cái image, cái version của image ha. Đó, ở trong cái Docker Compose. Rồi sửa ha. Vi Docker Compose. Rồi mình sửa thành cái phiên bản 3 hay là 4 chấm tùy các bạn ha. Ở đây mình sửa 4 đi. 4. Rồi mình lưu lại ha. Rồi tiếp theo mình sẽ build image ha.
Rồi Docker combo build. Rồi copy. Rồi mình kiểm tra thử cái Docker image của mình có cái số 4 gì không nha. Rồi cái này mình có số 2 không ha. Rồi ok, mình sẽ build. Rồi sau khi build thành công thì mình cần phải đẩy lên cái Docker Hub ha. Rồi mình sẽ Docker Hub. Rồi backend đúng không? Rồi tại hiện tại mình đã có V3 rồi, thành ra mình mới tạo cái V4 ha. Rồi mình sẽ cần chạy Docker login ha. Đó. Mình phải chạy Docker login. Tùy account của các bạn ha, với lại cái repo các bạn đặt tên gì, rồi mình phải đặt tên cái image cho đúng ha. Đó. Khá là tốn thời gian. Rồi sắp xong rồi, 17/18 rồi. Ok. Rồi mình login. Rồi login success rồi ha. Rồi mình tiến hành mình đẩy nó lên. Rồi mình sửa lại 4 nha, hồi của mình là 4. Rồi tiếp theo rồi tiếp theo mình sẽ chỉnh cái health check cho cái của mình ha. Và mình sẽ chỉnh lại cái image là 4.0 đúng không? Rồi mình sẽ chỉnh health check cho cái bucket của mình theo cái tham số này ha. Thay vì mình xóa nguyên cái deployment tạo mới lại thì mình chỉnh cái này và chỉnh cái version của image ha. Rồi xong rồi đây, mình kiểm tra cái Docker Hub có chưa ha, có V4 chưa? Rồi đã có V4 rồi nha. Rồi ok, mình sẽ vô workload deployment, rồi backend edit, rồi health check. Ok, tiếp theo phần readiness chọn là gì? HTTP request ha. Đó, để nó coi nó trả về cái status là mấy 200 hay bao nhiêu ha. Rồi checkbox 8080. Rồi HTTP request, rồi checkbox 8080. Rồi tiếp theo 10 10 1 10 10 1 10 giây ha, rồi mình nó mới bắt đầu mới check ha. Rồi 13 đúng ha. Rồi request path đấy, mình phải chọn vô cái này ha. Rồi copy này, chữ mờ quá. Rồi copy, rồi dán vô đây ha. Rồi tutor heo, rồi chính xác. Rồi tới phần linet ha, cũng vậy 80 tutor. Rồi trước bắt làm gì đi, 8080. Rồi 10 30 1 13 10 30 1 13. Rồi ok. Rồi ok ha. Rồi save lại. Rồi mình còn quên cái gì nữa, đổi cái image version ha, edit. Rồi đây là 2 nè, mình đổi thành 4 ha. 4 on way, cho nó download về cho chắc cú, lỡ trên
ở trên đó đang có, trên máy đã có cái version 4 rồi, thì nó nhiều khi cái image nó không đúng ha, giờ mình chuyển nó về OnWay, nó sẽ kéo về lại cái image ở trên desktop cho chính xác ha. Rồi nó đang tạo ha. Ok, rồi bây giờ mình sẽ kiểm tra coi nó có những cái thông số giống như ở trên backend hay không ha, giống trên DB không nha. Rồi mình sử dụng câu lệnh này mà mình thay cái name lại nha, mình copy trước đi. Rồi mình để xóa này đi, mình sẽ sửa lại cái bot name. Vào đây coi xong chưa. Rồi ok, rồi mình tiến hành ha. Rồi copy cái name, copy rồi dán vô. Rồi đó, có lineage nè, có readiness nè, đó nó cái condition rồi ready, đó ok ha. Rồi coi như là mình tạo thành công cho cái backend rồi đó, cái health check cho backend thành công rồi. Rồi tiếp theo mình sẽ tạo cho frontend ha. Rồi mình có thể check cái health check đó bằng cái này ha. Mình sẽ tạo ra một cái bot chạy cái business box tạo tạm ra, rồi vô đó mình cơ nó coi cái nó có dây sinh trả về và nó có cái status up hay không ha. Nó ship heo nè để mình check nè. Rồi. Nó có những thông số đó, nó sẽ giúp mình ship heo đây nha. Giống như khi mà cái bài mà tìm hiểu về Docker container đó, mình cũng có tạo cái health check đó. Thì khi mà mình Docker ABS thì mình thấy nó chuyển cái tình trạng status giữa healthy và unhealthy gì đó, nó đại khái vậy đó, thì nó cũng dựa vô cái heo này ha. Rồi copy đó, nó đã status là up rồi nè đó. Nên là nó kết nối được cái DB rồi đó. Đó net net rồi ok ha. Đó, nó tự check cái connection tới DB ha. Rồi bây giờ mình tạo cái health check cho frontend ha. Rồi ok, mình có thể giữ cái máy này để lát mình check cho cái thằng frontend cũng được ha. Rồi ok, nó không thoát ra thì nó xóa rồi, lát nữa mình lại tạo không sao, cứ để đó ha. Rồi frontend, rồi như mình đã nói ban đầu ha, nếu mà bạn nào đã tạo cái config map thì mình có thể sử dụng luôn, thay vì mình phải chỉnh ở ngoài rồi mình build lại cái image ha. Đó đó, nếu mà như mình không có chỉnh mình không có tạo cái config map thì ở đây mình phải vô cái frontend đó, mình phải vô đây rồi mình phải chỉnh lại cái file ngedit này đó. Sau khi chỉnh thì mình phải build lại thành image, rồi mình phải push lên Docker Hub, rồi trên K8s rồi mình phải sửa lại cái image và sinh khác để mình lấy nó về ha, thì nó mất công. Thì ở đây mình đã tạo cái config map cho nó rồi. Thì bài trước là mình có nói bạn là tự làm ở nhà ha. Đó là có lý do ha. Config map nè đó. Mình đã tạo rồi nè, thấy không đó. Rồi ok ha. Rồi nếu mà mấy bạn nào mà chưa làm thì mấy bạn có thể sửa cái file ngedit ở trên cái Docker ha. Nếu mà Docker mấy bạn còn giữ lại chưa xóa, mấy bạn sửa trên đó ha. Đó, bằng cách là mình theo một cái log này
thêm cái lock này vô trong cái file Nginx của mình đó, thêm nó vô chỗ này đó, đại khái vậy nè, thấy không đó. Rồi mình có thể copy cái này, rồi mình nhận chat siêu thị format ha. Rồi mình sẽ copy đây, mình sửa lại cái code bitmap mình cho nó nhanh ha. Rồi code bitmap show bit edit, rồi đây mình xóa đi ha. Dán nó vô, rồi save lại ha, save lại. Rồi kiểm tra có chưa? Rồi có rồi ha. Đó, nếu mà trả về 200 là ok ha. Đó, ok. Đó. Đó, nếu mà mình không có code bitmap, bây giờ mình phải tạo image nè, thấy chưa? Đó, mình phải build nè. Đó. Mình phải build từ Docker file lại nè. Sau đó mình phải đẩy lên Docker hub lại nè. Đó. Thấy không? Rồi, bây giờ mình đã có code bitmap mình đã rồi. Bây giờ mình tiếp tục mình tạo cái health check cho cái front end ha. Rồi. Rồi. Theo cái này ha. Đó. Rồi. Front end. Edit. Health check. Rồi, làm gì đây? HTTP luôn ha. 80 ship health. Rồi, cái này cũng vậy ha. HTTP 80 ship health. Copy cũng vậy luôn. 80 health. Rồi 10 5 1 1 3 10 5 1 1 3. Rồi 20 11 13 20 10 1 1 3. Rồi ok. Rồi save. Rồi ha. Ở đây mình đâu cần đổi lại cái image đâu đúng không? Tại vì mình có hình code bitmap rồi, thì mình không cần đổi image, rất là tiện lợi ha. Rồi rồi bây giờ đợi ha. Rồi rồi mình sẽ kiểm tra cái bot front coi nó có không nha. Rồi copy cái này mình qua cái node 2 nha. Rồi xóa này đi. Rồi đây, rồi front end đây, copy cái này, copy. Rồi ok, xem có không? Có luôn ha. Đây đây, ready luôn ha, ready. Rồi ok, vậy là mình có hình thành công rồi ha. Rồi bây giờ mình bắt đầu mình test nè. Đó. Rồi mình vô message box, mình có vô mình chưa thoát ha. Rồi mình test nè, coi nó có chạy về ok hay không ha. Rồi và nó đây, đó nó chạy về ok nè, mình thấy không? Đó ok ha. Rồi đó, rồi các bạn để ý gì đây, cái đường dẫn nè, ship app to turn, ship health hay là ship health, đó là ở đâu? Là cái request đó. Đó, cái chỗ này nè, như front end nè. Đó. Ship health nè, đó là cái đường dẫn thêm vô phía sau đó. Đó, còn này back end nè. Đó. Thấy không? Đó, ok chưa? Đó. Rồi các bạn hiểu chỗ này rồi ha. Đó. Rồi. Đây, cái flow theo check hệ thống.
đó, như vậy ha. K8S kiểm tra front end, back end thì sử dụng Actor ha, shift help, thằng này shift help thôi. Rồi thằng này thì không có ha, thằng này chỉ là dùng cái cố định connect cái DB của nó để check ha. Đó. Rồi nếu DB down thì đẩy lên backend help down, đó, backend not ready, đó, frontend vẫn up nhưng API lỗi, đó. Rồi ở đây có những cái test case chuẩn, mấy bạn có thể làm theo để mình test thử cái health check của mình chạy ok không ha. Ở đây mình bỏ qua, các bạn tự làm ha. Đó, mình có 3 trường hợp như vậy. Đó. Đó. Rồi nếu mà mình làm vậy thì cái checklist mình mong muốn là như thế này. Đó, frontend help chạy vậy ok, backend pop up, đó, đó pop up ha, status là up nè, đó, đó, purchase ready accepting connection ha. Nếu mà mình có thể mình test một cách mình kêu cái backend thì cái container nó sẽ bị tạc, đó. Còn mình stop cái purchase thì backend readiness nó sẽ fail ha. Nó như vậy ha. Rồi ok, rồi cảm ơn các bạn nha, bye bye.